cái dự án Daelit ấy, nó là một cái dự án đến từ châu Âu. Khi mà bọn mình nhận được cái thông tin của cái dự án này ấy, thì các cái thông tin nó đều rất là thô sơ. Bọn mình đã phải mất rất nhiều công để bọn mình mới bắt đầu mới ra được các cái thông số về mặt kỹ thuật. Đồng thời với nó thì bọn mình cũng phải khai thác các cái thông tin từ chủ đầu tư. Bọn mình lựa chọn các cái giải pháp công nghệ thì không phải là mỗi cái chi phí về cái vốn đầu tư mà còn phải liên quan đến các cái chi phí về vận hành, các cái thuận lợi sau này khi mà bảo dưỡng. Rồi thì người vận hành, để lựa chọn những cái người vận hành nó cũng rất là khó, nên là phải đồng bộ tất cả những cái thứ đó. Sau khi bọn mình có những cái giải pháp đồng bộ từ chi phí đầu tư đến chi phí vận hành, đến giải pháp thiết kế, đến giải pháp quản lý của nhà máy sau này, thì lúc đó thì bọn mình đã thuyết phục được các cái nhà đầu tư đến từ Ý và họ lựa chọn Denko là một nhà thầu design build. Thì ngay từ đầu khi mà nhận được cái thông tin về dự án thì Denko cũng đã xác định được các cái vấn đề khó khăn mà có thể phát sinh trong cái quá trình mà khai triển cái dự án này. Cụ thể là các công việc liên quan đến hệ thống hạ tầng kỹ thuật. Qua một cái quá trình mà cũng trao đổi cùng với chủ đầu tư, cuối cùng thì chúng tôi cũng có một cái thiết kế mà khá là đầy đủ. One of the reasons why we have chosen Denko is because even giving not so specific information about the specification of the requirement of the fitting, okay, all the tools that were required, they helped us a lot in order to develop a good solution, understanding what was our need. So they translated our need about a functional need into technical specification and finding also technical solution in order to maximize the effectiveness of the future production. Em xin giới thiệu mọi người dự án Daelit ở trên khu công nghiệp Yên Bình, Thái Nguyên, bao gồm là cái block đầu tiên ở phía trên ấy, là block Su 7, sau đó ở dưới là cái block 1B và block 2B. Giữa cái nhà 1B và nhà 2B ở đây nó có một cái nhà, có một cái khu nhà đấy là khu chiller này, khu máy nén khí này và tháp giải nhiệt này, assembly ở đây. Ở đây người ta có hai cái dây chuyền sơn, thì mọi người biết là giai đoạn này người ta đầu tư trước hai dây chuyền sơn này. Tránh loang lổ á, thì cái phần này em phải bóc thêm nữa để nó đến cái lỗ cắt hạt to. Và chú ý trong đây là nền bê tông sợi thép, cho nên nó sẽ có những cái điểm mà anh kim này, đấy là các cái đầu thép. Thì trong cái quá trình làm anh em chú ý đến đi an toàn nha, bởi vì nó cái sợi thép nó đang bung lên này. Đấy, cái sợi thép này bung lên thì là rất là nguy hiểm, đúng không? Thì có những sợi mà nó không được thì em phải dùng máy cắt để cắt nó đi. Để kiểm tra lưu ý cho anh là cái phần siết ốc này, siết cho nó đủ lực này, cho nó tránh mô ghe này. Siết ốc xong thì nhớ là mic đánh dấu vào. Sau khi nó siết xong thì kiểm tra lấy đồng hồ đo, kiểm tra xem là thông mạch nhé. Là tiến độ nó tương đối là gấp, nên là thứ nhất là khó khăn đầu tiên nó là về cái tiến độ thời gian thi công nó chỉ có vào độ 2 tháng hơn 2 tháng. Cái support này nó đang không ngang bằng này, thế ra mình có thể mình cho này nó thẳng, nó song song với cái tường thì nó sẽ đẹp hơn, đúng không? Còn cái giải pháp đấy thì em sẽ vặn cái điều chỉnh lại được ấy. Cái kẹp này nó có cái hệ thống tháo ra được. Bên Denko là không có khái niệm là giấu giếm hay là che con lấp cái gì cả. Mọi những cái vấn đề phát sinh công trường đều được sâu ra. Quá trình mà thi công xây dựng tại dự án thì chúng tôi phải xác định là kiểm tra sát sao từ ngày một mọi vị trí. Tôi cũng đã nhiều lần trao đổi và thống nhất với tất cả cán bộ thi công trên công trường là cái tiêu chuẩn ở đây là chúng ta phải tính sai số theo từng mm chứ không tính như là cm hay là theo tiêu chuẩn Việt Nam nữa. Nghĩa là đưa cái cấp độ về cái quản lý cái chất lượng nó nâng lên một nước mới. Dự án Daelit thực sự là một dự án rất đặc biệt. Trong đó có phần hệ thống chiller, boiler và hệ thống hút bụi là đặc biệt quan trọng. Trong thiết kế chúng tôi đều đã để dự phòng 100% công suất để đảm bảo khi một máy hỏng thì có thể máy khác sẽ chạy thay thế. Rất là nhiều phức tạp, ví dụ như điểm giao cốt và tất cả những đường ống, bởi vì nó khi nó chồng chéo lên rất là nhiều, thời gian nó rất là gấp rút, nên là anh em cũng đang cố gắng để kết hợp tất cả các đơn vị thi công và nhà thầu phụ kết hợp với nhau để làm sao làm cho nó đẹp và nó chính xác nhất so với yêu cầu của chủ đầu tư. We can say that working with them is quite easy. They have and they keep a very familiar approach. They are able to make you feel comfortable. Since the beginning, I felt the relationship with them like a kind of familiar. They always kept a very professional approach.
dự án Dynasty thì hệ thống cơ điện là đang chiếm tỷ lệ 95%, thì trong đó có bao gồm hệ thống chiller, hệ thống đấy là hệ thống làm mát, hệ thống boiler là hệ thống cung cấp phần nhiệt cho máy, hệ thống điều hòa không khí, hệ thống hút khói. Tiếp theo đó là hệ thống điện nhẹ. Trong nhà máy có hai hệ thống nữa, là một hệ thống là lọc bụi, tức là cho một cái giai đoạn là khi người ta vệ sinh mũ thì nó có bụi ra thì cái này nó ảnh hưởng đến môi trường. Và một hệ thống nữa là hệ thống hút mùi, tức là khi phun sơn ra thì nó có mùi sơn, nó ảnh hưởng đến người lao động và ảnh hưởng đến môi trường. Do cái tính chất đặc thù của nhà máy là hoạt động thường xuyên liên tục, bên Delco đã đề xuất với chủ đầu tư chọn hệ thống gồm 2 máy chiller. 2 máy này sẽ được thiết kế chạy luân phiên, như vậy nó sẽ đảm bảo cho việc là trong quá trình vận hành sản xuất nó được tính liên tục, và thứ hai nữa là cái tuổi đời của máy sẽ được kéo dài ra. Hệ thống chiller là hệ thống cung cấp nước lạnh cho dây chuyền sơn. Ở đây là dây chuyền sơn họ đang cần cái nhu cầu nước lạnh từ 7 độ đến 12 độ. Bản thân chiller nó đã có hệ thống điều khiển giám sát hoạt động của chiller riêng. Nhưng cái phần phụ trợ của chiller bao gồm bơm cấp nước lạnh, hệ thống giải nhiệt cho chiller, hệ thống van bypass và giám sát nhiệt độ nước phía ngoài đường ống thì nó không thuộc phần điều khiển của chiller. Cho nên là mình sẽ phải làm với hệ thống PLC riêng để giám sát toàn bộ phần phụ trợ của chiller. Với việc kết hợp cái phần chiller vào cái việc giám sát toàn bộ trong nhà máy, mục tiêu chính là để giám sát được cái nguồn năng tiêu thụ của chiller và cái nhu cầu của dây chuyền sơn. Cho nên là chúng tôi đã kết hợp cái phần chiller trong cái nhà máy thông minh. Thì ở đây là mình sẽ tóm toàn bộ các cái phần nguồn tiêu thụ nhiều nhất của nhà máy, bao gồm là chính là cái phần chiller này. Với cái hệ thống boiler của mình đang thi công hiện tại, phần đường ống thi công là đến đâu rồi hả Hùng? Dạ, bây giờ hệ thống đường ống nối máy đã thi công xong vào tất cả các đường máy trong 1B, 2B ở vị trí 3 máy này chuyển và đường ống này em đã chuyển hết về nhà nồi hơi. Anh yêu cầu là đảm bảo cái cam kết là ngày 15 tháng 1 là mình phải chạy thử được máy. Hiện tại bây giờ cũng đang để triển khai cho anh em làm tăng ca đến 10 giờ để kịp được tiến độ ngày 15. Ở Dynasty này thì nó là sử dụng cái nước để nó tuần hoàn, là sử dụng cái nhiệt độ của nước nó chỉ 90 độ. Cho nên là hệ thống boiler nó phải cần trang bị trong hệ thống bơm tuần hoàn rất là tân tiến. Đặc thù cái phần boiler là rất là khó điều khiển để giữ được chính xác cái phần nhiệt độ nước cấp cho dây chuyền thiết bị. Cho nên là cái phần điều khiển của nó khá đặc thù. Về cảm biến, bên mình đã phải kết hợp với cả nhà thầu boiler để lựa chọn cái cảm biến nó trong quá trình chạy nó luôn giữ được cái ổn định của tín hiệu. Thêm thứ hai là cái việc về thuật toán để giữ được cái ổn định nhiệt độ. Cái ổn định nhiệt độ thì nó bị ảnh hưởng bởi rất nhiều yếu tố, nên cô cũng đã rất là cố gắng để kết hợp với cả nhà cung cấp và boiler để ra được cái thuật toán tối ưu nhất. Cái quy trình sản xuất của nhà máy nó không phải lúc nào nó cũng hoạt động đồng thời toàn bộ hệ thống lọc bụi, mà nó sẽ hoạt động dựa trên cái công suất của nhà máy. Nên mình muốn lắp đặt cái phần hệ thống PLC để giám sát cái phần hệ thống hút bụi này. Thì khi nhà máy sử dụng với công suất nhỏ hơn thì mình sẽ giảm được cái chi phí về năng lượng cho nhà máy. Mình sẽ tích hợp cái phần biến tần và giám sát cái biến tần đấy qua cái PLC, và cái PLC này sẽ kết nối PLC tổng của nhà máy. Người quản lý của nhà máy có thể giám sát được tình trạng hoạt động của từng hệ thống lọc bụi một. Để ý cho anh không cái găng nhá, không nó lệch ra ngoài là sau nó hở khí, mà xử lý rất là khó đấy. Ok, bây giờ mình sẽ test cái hiển thị của máy trên cái màn hình của HDMI nhé. Máy số 1 hoạt động anh nhá. Ok, máy số 1 chạy. Thì ở đây mình sử dụng công nghệ xử lý mùi sơn là công nghệ tái sinh. Với việc tái sinh ở đây là mình sẽ tận dụng lại cái lượng carbon hoạt tính. Carbon hoạt tính ở đây là mình dùng carbon chuyên dụng để có thể khả năng là tái tuần hoàn, tái sử dụng lại. Việc tái sử dụng lại thông qua điện trở thì toàn bộ cái hệ thống này sẽ được điều khiển tự động qua hệ thống PLC mình đã cài đặt cho hệ thống ở đây.
So this means it's automatic. So this means also that the usage is flexible. Yes, it's just correct. depending about how much I use the paint shop. Yes. So it's proportional to the flow coming from, right? Yes, Coming from the paint shop. Paint shop, yes. Ví dụ như là cái capacity của mình là 20.000 mét khối một giờ ở đây. Okay. Thực ra cái capac 20.000 mét khối bây giờ một giờ ở đây là mình cũng chưa make sure. Okay. Không biết là make sure nó là bao nhiêu. Okay. Vậy thì chỉ có những cái người mà khi người ta theo dõi hệ thống này, người ta mới sử dụng, người ta thấy là nó thực sự là 20.000 hay là 18.000 hay là 19.000 mét khối. Vì ví dụ như mình giảm được cái diện, đây là thiết kế, đây là design, capacity design. Thế nhưng mà mình giảm xuống 17 hay 18.000 thì lúc đấy cả cái hệ thống này nó sẽ tiết kiệm được rất là nhiều cái việc. Okay. Thì cái chính cái người kỹ sư tự động hóa người ta sẽ theo dõi được cái việc mà cái set banh các cái điểm ở trong này. You reduce the power. Yeah, reduce the power and so you reduce the consumption. consumption. Right? Yes, Is it yeah. right? Everything. Sau đó mình sẽ sử dụng được các cái dữ liệu này. Năm nay mình thống kê, sang năm mình thống kê được thì lúc đấy mình mới ra được cái hiệu quả. I know that. Yeah. And then to collect all the information so that I you know. will know. I know. It's part of your offer. Yeah. Cái đấy This is something we have to, how we can say, evaluate at the end of this year. You know, you say. Yes, Right? yes. That's Running good. cost. Yes, That's good. yes. Mong muốn của Denko là muốn xây dựng cho Dailit là một cái hệ thống giám sát toàn bộ nguồn năng lượng mà Dailit sẽ sử dụng trong quá trình vận hành. Để làm sao mình giám sát được và mình sẽ giảm thiểu tối đa cái chi phí vận hành của nhà máy sau này. Để giám sát được thì mình sẽ lắp bố trí các phần đồng hồ đo mốt bớt, chuyển tín hiệu mốt bớt về cho phần PLC trung tâm. We will also, at the moment, we still haven't put password. Next time, there will be password. Sure. So it's only Danish maintenance people can access to this. Yeah. So all the drawings, the design, operation of PLC instruction is all inside here. Mình sẽ hướng dẫn các bạn quét QR code của hệ thống chiller. Nó là một hệ thống khá thú vị bởi vì chúng tôi không cần phải quản lý về tài liệu, không cần mất chi phí quản lý tài liệu, không cần phải mang tài liệu đến các cái vị trí máy móc thiết bị, mà chúng tôi vẫn có thể kiểm tra được các hệ thống và đưa ra các cái biện pháp để khắc phục hệ thống nếu có sự cố. All the guys composing the Delco team were always available to talk about every kind of problem we were facing, and I have really appreciated about the flexibility of their approach. Even sometimes changing our target, sometimes changing some specification, they were very reactive in order also to change and adjust the project supporting us at 100%. But what I consider more important approaching with them is that they really care about what they do, and they really care about person that are their customers. And it's not just a welcoming, it's just they really think all the time about how to solve in the best way the problem that we are facing as a customer. And that is the most important thing that I have recognized in this relationship. And I have to say, I think, thank you to Mr. Mai, because I think that this kind of a familiar approach, I think, is coming from him.